Xin chào các bạn đã đến với kênh Thủy Sinh Aqua Channel, kết nối đam mê thủy sinh. Hôm nay mình xin được chia sẻ kinh nghiệm setup một mẫu bể 644 theo phong cách bố cục rừng. Và đây là sự phát triển của bể sau 1 tháng. Với mong muốn chia sẻ kiến thức cơ bản của mình về cách tạo dựng một layout, có thể phần nào đó giúp các bạn có chung sở thích, dễ dàng hình dung hơn khi tự setup một bể thủy sinh cho chính mình. Và sau đây là video ghi lại quá trình setup bể thực tế của mình. Nguyên liệu mình sử dụng để set bể này là đá đen Gia Lai, giấy ăn, mùn cưa và keo 502 được liên kết với nhau để dựng khung cho layout. Đũa mà mình dùng là rễ dương còn nguyên vỏ. Với việc setup một mẫu bể rừng, các bạn cần hình dung trước và áp dụng quy tắc cơ bản gần xa và cao thấp đối với góc nhìn. Các bạn cần phải gắn đá để nâng dần độ cao về phía sau bể. Mình có thói quen là làm hai bên cạnh bể trước, sau đó thu dần bố cục về phía sau để tạo chiều sâu cho layout. Ở layout này mình muốn làm khác đi một chút, đó là dùng một thân cây to để chia đôi layout. Chúng ta cần phải tạo ra một bộ khung lũa và đá được liên kết chắc chắn với nhau. Công bằng mà nói, nếu bể kích thước đủ dài tầm 90x45x5, làm layout kiểu này sẽ thoáng mắt và đẹp hơn so với kích thước bể 644. Các bạn cần ghép những cành đũa nhỏ dần và dày hơn về phía sau bể. Khi việc liên kết bộ lũa đã chắc chắn, các bạn có thể nhấc layout ra bên ngoài để dễ làm hơn. Việc ghép thêm rễ là cần thiết. Thân cây lớn sẽ có những bộ rễ nhỏ ngoằn nghèo. Vết ghép không đẹp thì sau này chúng ta cũng có thể che phủ bằng rêu. Các bạn có thể gắn thêm những đoạn rễ nhỏ giữa các khe đá để layout trông chi tiết và mềm mại hơn.
Phần làm con đường cho layout thì mình cũng làm như mọi lần thôi. Các bạn cắt nhỏ miếng bông lọc để làm dưỡng cho con đường. Sau đó đổ cát và gắn cố định bằng keo 502, tránh trường hợp cát bị trôi xuống. Và đây là một layout thô bố cục rừng đã hoàn thiện. Các bạn chỉ cần hình dung một cách khái quát của một layout rừng, đó là những cây ở gần có kích thước lớn, chi tiết rõ ràng. Những cây phía sau sẽ nhỏ và dày hơn. Về độ cao thấp thì phía sau sẽ cao hơn phía trước, tạo chiều sâu cho bể. Khi làm xong layout thô, việc tiếp theo các bạn cần làm là xử lý lũa để hạn chế việc ra màu và nhớt. Với mình, việc này là rất quan trọng. Nếu vào cây luôn, ngoại trừ yếu tố thẩm mỹ là lũa ra màu làm vàng nước, sợ nhất là nhớt và lũa sẽ bám vào rêu và cây thủy sinh, ảnh hưởng tới sự phát triển của chúng, dẫn đến rêu ráy có thể bị rữa. Các bạn ngâm lũa bằng oxy già 5 ngày, sau đó hút sạch nhớt, vào lèn và ngâm lại 5 ngày bằng nước sạch là được. Việc sử dụng vật liệu lọc Fuligen của Chichem hoặc là Sansan cũng rất hiệu quả, thực sự cần thiết, đáng mua đối với những bể mới sét. Bể này mình độn bên dưới bằng nham thạch trắng, bột vi sinh đổ bên trên. Sử dụng một gói cốt JBL và phủ bằng một bao gách 8 kg là đủ nhé. Phần vào cây. Tính toán để sử dụng những loại cây thủy sinh là không hề đơn giản. Các bạn cần quan tâm tới tốc độ phát triển của chúng để không bị phá bố cục. Sử dụng như thế nào phụ thuộc vào kinh nghiệm cũng như mắt thẩm mỹ của các bạn. Cũng không có gì là hoàn hảo. Hãy làm theo cách các bạn cảm nhận và hình dung. Điều đó sẽ giúp chúng ta rất nhiều trong quá trình chơi thủy sinh.
Điều mà mình cảm nhận khi vào cây xong cho bể này đó là có lẽ mình đã vào cây hơi quá tay, vì số lượng giấy còn nhiều và cũng có thể là nhanh muốn hoàn thiện bố cục, nên đôi khi là chúng ta vào cây hơi tham vì nó sẽ làm mất đi hình dáng của bộ lũa. Đây cũng có thể là điều chúng ta sẽ phải rút ra kinh nghiệm cho những lần tiếp theo. Việc chăm sóc thời gian đầu mình vẫn làm như các bè khác. Cách hiệu quả nhất vẫn là các bạn phải chịu khó thay nước trong thời gian đầu, không lười được đâu. Thời gian chiếu sáng các bạn để 4 đến 5 tiếng một ngày trong một tuần đầu. Sau đó có thể tăng lên thành 8 tiếng một ngày, chia đôi thời gian trong những tuần tiếp theo. CO2 bật tắt cùng đèn. Đây là toàn bộ quá trình setup một mẫu bể rừng đơn giản của mình. Hy vọng clip sẽ giúp các bạn có thêm kinh nghiệm setup được một mẫu bể thủy sinh ưng ý. Các bạn hãy like và đăng ký để ủng hộ kênh và đón xem những video mới nhé. Cảm ơn các bạn đã xem.